Này, ngươi là ai vậy? Đi đứng không có mắt à? Ủa, ngươi nói vậy là có ý gì? Rõ ràng là ngươi đâm vào ta mà. Trái đất lại cãi nhau với hành tinh ngoài hệ rồi. Cảm giác chuyện sắp to rồi. Ta phải đi báo mặt trời. Không phục thì đánh một trận. Đánh thì đánh. Đợi ta đặt sự sống xuống đã, rồi xem ta xử ngươi thế nào. À, ngươi cũng có sự sống sao? Đúng vậy, ta có sự sống. Chẳng lẽ ngươi cũng có à? Tốt quá, vậy ngươi là... Ở bên kia, trái đất với hành tinh ngoài hệ sắp đánh nhau rồi. Để ta xem nào. Bánh mặt trăng giòn này ngon lắm. Ngươi nếm thử đi. Cái này cũng ngon. Ngươi nếm thử xem. Hả?